Bài thơ Chiếc bánh chưng nghĩa tình của nhà thơ Nguyễn Thanh Minh, Đỗ Giang thể hiện. Bánh chưng từ thuở xa xưa, Lang Liêu đã gọi trời vừa trong tay, để rồi tới tận hôm nay gói tình đất nước với đầy miền Trung. Sẽ chia dòng giống lạc hồng, lá dòng mềm lạt ấm nồng yêu thương. Miền Trung bao tố đã vương, bao đàn em nhỏ trường tan mất rồi. Mẹ già ngồi ngóng ông trời, mong đừng mưa nữa, bão thôi hoành hành. Chỉ mong thấu tận cao xanh, lũ ngừng nước rút an lành miền Trung. Yêu thương gửi chiếc bánh chưng, một phần nhỏ bé góp cùng khắp nơi. Lạt mềm níu tròn chẳng rời, lá dòng gạo nếp ngàn đời yêu nhau. Giúp người hoạn nạn ân sâu, gửi bao nghĩa cả trước sau trọn tình. Giúp người là cũng giúp mình, chỉ bằng chiếc bánh nhỏ xinh dạng người. Bánh chưng có từ bao đời, hôm nay đã gói đầy với nghĩa tình. Giúp người là cũng giúp mình, chỉ bằng chiếc bánh nhỏ xinh dạng người. Bánh chưng có từ bao đời, hôm nay đã gói đầy với nghĩa.